Đưa tới cho anh em một dòng sản phẩm đến từ thương hiệu Megatech M8000 phiên bản Premium. Đó, dòng này thì cực kỳ là rẻ luôn, chỉ với hơn 60 tí anh em ạ. Đó thì anh em có thể lấy được con máy là lưỡi 450 này, cách đường Nhật Bản nhôm thủy lực ở bản lớn 18 phân. Đó, rất là tiện lợi luôn. Đây là bản mới thì mình vừa cải tiến vừa về trong tháng này thôi. Đó, thì bảo hành cho anh em là 2 năm. Đó, toàn bộ bên máy móc bên mình là đều là hàng nhập khẩu hết anh em nhé. Phụ kiện thì bên mình đều có phụ kiện thay thế có sẵn hết, nên là việc bảo hành bảo dưỡng rất là dễ dàng. Đó, anh em xem phần thiết kế này, rất là chắc chắn luôn, mạch bứt thép và ray thì phi 40, ray cực kỳ là lớn, rất là vững vàng cho anh em sử dụng. Sẽ được trang bị là hệ thống 5 đế này, 5 đế 10 chân, 5 đế 10 chân. Giá đỡ các thứ thì đều là cải tiến rất là nhiều anh em ạ. Như còn nắp chụp này bên mình cũng cải tiến nó đẹp và thẩm mỹ, cứng cáp hơn.